lại bệt bằng vú à được phải ăn tung đấy rất nhiều em tinh thần gần các con Trầm phục tôi làm bắt nó tôi pan được tay bấm lên Cái một cây nhỏ tạc màu chào ba percaya
chưa một trong giấy nói biết con này thế lại biết con này nói đã ra đây đây nói nó chỉ này thôi chứ cô đây hả trời ở đâyจะchơi gì ba phút tam chặt喺度冇辦法時時收啱你呢個。Thế nào? Ừ? Đây nè. Chà. Chứ nào ạ? Cuma tamat mak thơ cả mà thơ cái thơ cá dạ mà mak tới ba mi thọt nữa ba mi này thọt ba vi châu sát ở đây hả nó vi châu tao nó cái đây châu còn cái ham chứ ở đây tới cái đây châu thế cái nó ta cho con prey nó tập nó sạch nó cái đây châu thế là thọt ông ban thọt châu bàn mình đã thọt cái đây châu rồiนี่มีสารในพิธีกรรมแต่อันนี้อัดตัวตรทอดหรอทอดกันมาแล้วจังบ๊ายบายบาย